Nhìn trên bản đồ Thái Lan và Campuchia, chúng ta có thể nhận thấy một đoạn biên giới kỳ lạ khi mà một dải đất dài nhưng hẹp của Thái Lan chặn lối ra biển của Campuchia. Tại sao giữa hai vương quốc lại tồn tại một nơi như vậy? Và dải đất này mang lại lợi thế gì cho Thái Lan trong việc tiếp cận bờ biển và quản lý các đảo trong vùng vịnh Thái Lan? Đó là nội dung của video hôm nay. Nhìn trên bản đồ lớn thì đoạn biên giới này như là một sợi chỉ, gần như là trùng với đường bờ biển thuộc vùng vịnh Thái Lan. Nằm ở khoảng 320 km về phía đông nam thủ đô Bangkok, Thái Lan và 220 km về phía tây thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Thu gần lại thì nó khá lạ đời, khi đường biên này chỉ nằm cách bờ biển vài trăm mét tới vài cây số, ngăn cách tỉnh Trat, miền trung Thái Lan và tỉnh Cô Công, tây nam Campuchia. Trong đó thì chiều dài từ trên xuống dưới là khoảng 44 km, chiều ngang ở nơi rộng nhất là 4,9 km và nơi hẹp nhất khoảng 620 m. 620 m cũng chính là chiều ngang hẹp nhất của một đất nước khá rộng lớn như Thái Lan. Ở đây có một điểm đánh dấu trên bản đồ cũng như trên thực địa. Điểm hẹp nhất Thái Lan chỉ vừa đủ cho một con đường bộ quốc gia và vài dãy nhà. Quốc lộ 3 cũng là đường bộ độc đạo của dải đất, kết nối thẳng tới trung tâm thủ đô Bangkok. Toàn bộ dải đất dài hơn 40 cây số này chỉ tạo thêm cho Thái Lan một diện tích đất khoảng hơn 50 km2, nhưng nới rộng đáng kể diện tích của vùng biển liền kề. Ở chiều ngược lại thì Campuchia cũng bị chặn đường ra biển. Thử tưởng tượng mà các huyện phía trong của tỉnh Cô Công đi gần tới biển rồi, nghe sóng vỗ rồi mà còn cách vài trăm mét nữa nhưng không tiếp cận được. Vậy thì đoạn biên giới kỳ lạ này được hình thành như thế nào? Vào cuối thế kỷ 19, Pháp tấn công bán đảo Đông Dương, tiếp theo tạo ra một sự thay đổi lớn chưa có tiền lệ trong bản đồ địa chính trị khu vực Đông Nam Á lục địa và còn để lại di sản cho đến tận ngày hôm nay. Nhưng mà trước tiên chúng ta hình dung nhanh về bối cảnh khu vực trước khi Pháp tới. Sau thời kỳ hưng thịnh của các quốc gia cổ như là Phù Nam, Chân Lạp, Khmer, hình thành ở phía nam bán đảo Đông Dương đến tận phía bắc bán đảo Malai, thì người Thái di cư từ phương Bắc trở thành một thế lực mới, hình thành nên các vương quốc đầu tiên của người Thái trên vùng đồng bằng Chao Phraya, dần dần độc lập và lớn mạnh. Từ năm 1768, các vương triều Simla trở nên hết sức mạnh mẽ. Lúc này thì họ kiểm soát phần bờ đông của sông Mekong mà ngày nay thuộc Lào, khu vực Angkor xung quanh biển hồ Tonle Sap. Riêng bờ biển, phần liên quan trực tiếp đến video này, thì phần lớn bờ biển phía bắc, phía tây và một phần phía đông của vịnh Thái Lan nằm dưới sự kiểm soát của Sim. Đồng thời thì bên kia là Vương quốc Đại Nam chiếm phần lớn bờ đông còn lại. Theo các bản đồ giai đoạn này thì có thể hình dung bờ biển Simla và Đại Nam có thể đã chạm vào nhau ở khu vực xung quanh vịnh Campong Som. Phần đất nội địa ở giữa chịu sự chi phối chồng chéo giữa hai vương quốc này. Bằng hỏa lực mạnh, người Pháp biến Nam Kỳ của Đại Nam thành xứ thuộc địa và Cao Miên, tức là Campuchia, thành xứ bảo hộ, đồng thời tiến hành chia lại lãnh thổ khu vực này, các vùng ven biển phía Bắc Hà Tiên cho Cao Miên. Pháp thành lập Liên bang Đông Dương năm 1887. Đối với Sim thì tạm thời độc lập nhưng mà trong sự ảnh hưởng của Anh. Là một đế chế bản đồ, Pháp coi việc lập bản đồ như là một công cụ quản lý và kiểm soát trong hệ thống thực dân của mình. Đi tới đâu họ cũng vẽ bản đồ hết. Còn Sim thì không như vậy. Họ là kiểu nhà nước phổ biến ở Đông Nam Á và Nam Á, theo mô hình mạng Đà La. Nó ảnh hưởng theo kiểu vòng tròn trung tâm, khoảng cách càng xa trung tâm thì ảnh hưởng càng giảm. Đồng thời người Pháp cũng muốn mở rộng khu vực kiểm soát ở Lào, liền mạch từ Bắc Kỳ tới Cao Miên trong Liên bang Đông Dương. Một số xung đột đã xảy ra, các đặc phái viên thương gia Pháp bị xua đuổi hoặc là ám sát trong các vụ đụng độ với lực lượng Sim ở Lào. Bangkok, tháng 7 năm 1893. Tàu chiến Pháp đi ngược dòng sông Chao Phraya về phía thủ đô mà không có sự đồng ý của Sim. Họ đã bị quân Sim bắn pháo từ pháo đài Bắc Nam bên bờ sông. Quân Pháp bắn trả và tiến về Bangkok. Sau cùng thì bằng việc chĩa súng uy hiếp cung điện hoàng gia ở Bangkok, người Pháp đã đưa ra tối hậu thư cho Sim, yêu cầu giao nộp lãnh thổ phía đông của bờ sông Mekong, trả khoản bồi thường 3 triệu franc để đền bù cho cuộc chiến tại Bắc Nam. Sau này người ta gọi đó là sự kiện Bắc Nam hay khủng hoảng Pháp Sim năm 1893. Sự kiện dẫn đến thay đổi đầu tiên. Sim buộc phải ký hiệp ước Pháp Sim lần thứ nhất năm 1893 với nhiều khoản. Trong đó đáng chú ý là chính phủ Sim buộc phải từ bỏ toàn bộ lãnh thổ ở bờ đông sông Mekong và các đảo trên sông. Chính phủ Sim không được xây dựng bất kỳ đồn bốt kiên cố hay cơ sở quân sự lớn nào tại các tỉnh Battambang và Siem Reap, lúc này vẫn thuộc Sim, và trong phạm vi 25 km tính từ bờ Tây của sông Mekong. Để đảm bảo người Thái thực hiện hiệp ước, Pháp đưa quân chiếm đóng Chantabon trên bờ biển vịnh Simla, tức là khu vực thuộc tỉnh Chanthaburi ngày nay, như là con tin đảm bảo.
Tuy nhiên sau hiệp ước thì ranh giới hai bên vẫn chưa được phân chia cụ thể. Tình trạng Pháp-Sim khá bất ổn. Năm 1904 thì hai bên tiếp tục ký hiệp ước Pháp-Sim lần thứ hai. Hiệp ước năm 1904 quy định việc phân định lại toàn bộ biên giới bộ giữa lãnh thổ Sim và Pháp. Tiếp tục trao cho Pháp các lãnh thổ mới như là Luông Hoa Băng, lúc này thì nằm ở bờ Tây của sông Mekong, bãi bỏ vùng trung lập 25 km trong hiệp ước năm 1893. Và hơn nữa là trao cho Pháp lãnh thổ mới Bát Sắc và Melo Bay, cũng nằm ở bờ Tây sông Mekong tới phía đông của biển Hồ, và Krat trên bờ biển vịnh Simla. Đổi lại, Pháp rút quân khỏi Chanthaburi. Lúc này để đảm bảo Sim thực hiện hiệp ước mới thì Pháp tiếp tục đưa quân đóng ở Krat, tức là tỉnh Trat ngày nay, và tỉnh Cô Công, sử dụng Trat như là một con bài trong các cuộc đàm phán tiếp theo. Năm 1907, hiệp ước Pháp-Sim lần nữa được ký. Đây được xem là hiệp ước trao đổi lãnh thổ và định hình biên giới giữa Sim và Đông Dương. Sau này chính là nguồn cơn cho những tranh chấp biên giới giữa Thái Lan và Campuchia. Lúc này, chính phủ Pháp nhượng lại cho Sim lãnh thổ Krat và khu vực Dan Sai, một phần nhỏ phía tây Luông Pha Băng. Đổi lại, chính phủ Sim nhượng cho Pháp các vùng lãnh thổ như là Battambang, Siem Reap và Sri Sophon. Đồng thời ra một nghị định thư về việc phân định biên giới và được đính kèm vào hiệp ước năm 1907. Đối với quan điểm của Campuchia thì việc giành lại Angkor, trái tim của đế chế Khmer cổ đại, nơi lưu giữ những công trình kiến trúc và di tích tâm linh vĩ đại, không chỉ là một chiến thắng về mặt địa lý, mà còn là sự khôi phục bản sắc văn hóa và niềm tự hào lịch sử. Còn phía Thái Lan thì một số quan điểm cho đây là sự mất mát lãnh thổ. Khái niệm này từng được rất nhiều người ủng hộ, xem như là một phần của chủ nghĩa dân tộc Thái Lan. Người làm video thì không bình luận. Nhìn trên bản đồ vệ tinh ngay đường biên này thì chúng ta thấy có một sự khác biệt lớn giữa hai bên biên giới. Phần đất thuộc Thái Lan là một dải đồng bằng cực kỳ hẹp, bị kẹp giữa một bên là đồi núi, một bên là biển. Đây là một trong những cơ sở để người Pháp chọn làm đường phân chia. Có một khái niệm trong việc phân định biên giới gọi là đường phân thủy, khá phổ biến trong việc phân định biên giới dựa vào yếu tố tự nhiên. Đối với khu vực đồi núi thì thường đường phân thủy nó sẽ là một cái đường phân chia nước chảy về hai phía khác nhau. Đơn giản là nước chảy về bên nào thì là phần thuộc về bên đó. Theo Nghị định thư năm 1907, biên giới giữa Đông Dương thuộc Pháp và Sim bắt đầu từ biển, tại một điểm đối diện với điểm cao nhất của đảo Kokut. Từ điểm này, nó đi theo hướng Đông Bắc đến dãy núi Phnom Prevan. Sau đó, đường biên tiếp tục đi dọc theo dãy núi Phnom Prevan, theo hướng Bắc đến Phnom Thon, nằm trên đường phân thủy chính giữa dòng suối chảy ra vịnh và các dòng suối khác chảy vào hồ lớn. Chúng ta có thể thấy thì đây cũng là một tiền đề đáng chú ý trong việc phân định biên giới giữa hai nước. Chính vì dãy núi Phnom Prevan tiến sát ra biển, nên biên giới hai khu vực cũng nằm sát bờ biển. Ngày nay trên đường biên giới này là một dãy đồi chảy dài, rất nhỏ, là yếu tố tự nhiên để xác định đường biên giới. Đường phân thủy của dãy đồi này chính là biên giới, với nửa bên đồi thuộc về Campuchia, nửa bên kia thuộc về Thái Lan. Sống lưng ngọn đồi có độ cao khoảng 150m đến 300m, độ dốc khoảng 25%. Làm cho phần đất nhìn trên bản đồ đã hẹp rồi thì độ dốc địa hình thực tế làm cho nó càng hẹp hơn. Khu vực này ngày nay là chốt chiến lược quyết định thế đứng của Thái Lan trên biển. Dải đất này thuộc quản lý của quân khu 1 của Thái Lan. Tuy không có căn cứ quân sự lớn nào nhưng luôn được duy trì, tuần tra và kiểm soát để Thái Lan giữ vững thế phòng thủ và chủ động của mình về vấn đề an ninh. Trong vùng cũng được duy trì và giám sát bởi lực lượng không quân và lực lượng bảo vệ bờ biển của Hoàng gia Thái Lan. Khu vực hình thành nên nhiều bến cảng, trong đó nổi bật là cảng Đa Năng Klong Giai, bao gồm các cầu cảng dành cho tàu chở hàng và tàu du lịch, và một cảng quân sự 40m. Đáng chú ý là một cầu cảng dài hơn 2.000m và rộng 10m, một đê chắn sóng dài 1 km, với kinh phí là 1.295 tỷ bạc, khoảng mấy chục triệu đô vào những năm giữa thập niên 2010. Nhìn ở khía cạnh kinh tế thì cảng này chưa phát huy vì cái nhu cầu thực sự là chưa có lớn lắm. Có thể Thái Lan họ tính toán trong những tình huống khác. Dải đất Klong Giai cũng là một trong 5 đặc khu kinh tế đầu tiên của Thái Lan, có tên là khu kinh tế đặc biệt Trat. Trước xung đột biên giới thì một nhà đầu tư đã lên kế hoạch xây dựng một khu phức hợp thương mại biên giới, dự kiến sẽ mở rộng thành một trung tâm du lịch và thương mại quốc tế. Trước xung đột thì cửa khẩu Klong Giai nằm ở điểm cuối của dải đất biên giới này, cũng là một trong các cửa khẩu quan trọng giữa Thái Lan và Campuchia, là con đường ngắn nhất kết nối giữa hai cảng Laem Chabang và Sihanouk Vin, hai cảng lớn nhất của hai nước này. Trong cuộc xung đột cuối năm 2025, dải đất này nằm trong khu vực giới nghiêm đặc biệt dọc bờ biển giáp với Campuchia và cửa khẩu cũng bị đóng luôn. Dải đất hẹp này phần lớn nằm trong ranh giới huyện Klong Giai với dân số khoảng 25.000 người.
Vùng chồng lớn giữa Thái Lan và Campuchia. Giải đất này tạo cho Thái Lan quyền kiểm soát các đảo ven bờ, trong đó quan trọng nhất là các đảo Koh Kut, Koh Chan, Koh Mak. Hiện nay tồn tại vùng chồng lớn yêu sách ở Vịnh Thái Lan giữa Thái Lan và Campuchia. Chúng ta có thể thấy thì phía Campuchia vạch ra một đường từ điểm cuối dải đất biên giới ra giữa đảo Koh Kut kéo ra giữa Vịnh Thái Lan. Đó là đường màu đỏ. Còn Thái Lan thì tuyên bố đường màu xanh, từ biên giới bộ đi về hướng Tây Nam, sau đó đi về hướng Đông Nam. Cả hai nước dựa trên những cơ sở nhất định. Thái Lan chủ yếu dựa vào đường trung tuyến. Đường được vạch ra ở điểm chính giữa các đảo thuộc chủ quyền của hai nước. Nhưng vì đảo Koh Kut ở ngoài của dải đất liền mà chúng ta đang nói trong video này do Thái Lan kiểm soát, có dân cư kinh tế quản lý hành chính nhưng lại nằm quá lệch về phía Campuchia. Điều đó làm cho đường trung tuyến cũng lệch về phía dưới, bất lợi với phía Campuchia. Còn Campuchia thì dựa vào hiệp ước năm 1907. Nếu chúng ta còn nhớ thì trong nghị định thư trong hiệp ước đó có đoạn biên giới giữa Đông Dương thuộc Pháp và Sim bắt đầu từ biển tại một điểm đối diện với điểm cao nhất của đảo Koh Kut. Việc xác định một điểm cao nhất của đảo Koh Kut là không khó, nhưng mà điểm đối diện với vị trí đó mà lại ở trên biển nữa thì nó là ở đâu? Nó ở gần bờ hay là xa bờ? Nhiều quan điểm cho rằng nó khá mơ hồ. Cả hai nước đều có yêu sách và lý do của mình. Thành ra nó tạo nên một khu vực chồng lớn trải dài khoảng 26.000 km vuông. Kể từ năm 2002 thì các cuộc đàm phán giữa hai nước bị đình trệ. Vấn đề càng thêm khó khăn khi mà theo ước tính khu vực này có trữ lượng tài nguyên dầu khí lên tới hơn 500 triệu thùng. Thành ra trước khi phân định cụ thể thì những vấn đề về khai thác chung thỉnh thoảng được hai bên đưa ra. Tuy nhiên, theo như Khmer Times, thì khu vực này chứa nguồn tài nguyên đáng kể, mang lại tiềm năng kinh tế lớn cho cả hai quốc gia nếu được cùng nhau phát triển trong một khuôn khổ pháp lý rõ ràng và vững chắc. Tuy nhiên, tiến trình vẫn còn khó khăn vì khu vực nhạy cảm về chính trị, mơ hồ về mặt pháp lý và liên quan đến những vấn đề sâu xa về chủ quyền và phân bổ nguồn thu. Nói đến đây thì chúng ta mới thấy tầm quan trọng của dải đất lúc nãy. Các vùng chồng lớn là kết quả trực tiếp của quá trình tạo ra đường biên giới đó. Và đó là tất cả những gì thuộc về video hôm nay. Anh chị có không gian bình luận bên dưới, tuy nhiên cả Campuchia và Thái Lan đều là những nước láng giềng gần gũi với chúng ta. Rất mong anh chị bình luận hòa nhã và tôn trọng các quốc gia.